cưới. Quang Bảo và chị Cát Tường xin được chào đón tất cả quý vị và các bạn. Chúng ta đang cùng đến với chương trình Yêu là cưới. Chương trình với sự đồng hành của nhãn hàng bột giặt nhiệt A3 sạch tinh tươm. Thưa quý vị, đến với chương trình Yêu là cưới, chúng ta sẽ có những thời gian để ngồi trò chuyện lại với nhau. Đôi lúc chúng ta yêu nhau một thời gian dài, nhưng mà đã chắc là chúng ta đã hiểu được hết nhau chưa trước khi bước vào ngưỡng cửa hôn nhân. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ gặp gỡ hai cặp đôi. Xin mời quý vị. Qua cái nắm tay đó rồi qua những lần tiếp xúc xong thì tụi em đang ngầm hiểu là tụi mình đã là của nhau. Và ngay bây giờ chúng ta hãy cùng chào đón cặp đôi đầu tiên. Xin mời. Chào các bạn. Xin chào anh Quang Bảo, chào chị Cát Tường, cùng chào tất cả quý vị khán giả. Em tên là Vương Xuân Hưng, đến từ Bảo Lộc, Lâm Đồng. Năm nay em 26 tuổi. Hiện tại em đang là nhân viên kinh doanh. Chào Hưng. Em. Dạ, em xin chào chị Cát Tường, anh Quang Bảo cùng toàn thể khán giả. Em xin tự giới thiệu, em tên là Phan Ngọc Thanh Nhã. Năm nay em 26 tuổi và em đang là giáo viên dạy tiếng Anh ạ. Bạn quen nhau bao lâu rồi? Dạ, chúng em quen nhau được 1 năm rưỡi rồi ạ. Cái ấn tượng đầu tiên hai người gặp nhau là như thế nào? Lúc đó là em đi học tiếng Anh, Nhã là cô giáo của em. Cái buổi đầu tiên vô thì thực sự là ấn tượng với cô Nhã bởi vì cách truyền đạt của cô làm cho mình thực sự là mình thấy thích học tiếng Anh quá. Và thứ hai là nhìn cô giáo rất là xinh. Thì mình trong đầu mình nghĩ thôi, biết đâu sau này cô là bạn gái mình là sao, đang học nhưng mà nghĩ vậy luôn. Ủa mà sao em kỳ Đi quá học vậy? mà không có tập trung Đi học gì hết trơn vậy? Tại sao cái ngày đầu tiên đi học gặp cô giáo mà lại nghĩ cô giáo này sau này là bạn gái của mình? Tự nhiên bước vô cái thấy thì giống như là điện nó giật mình đúng không? Dạ đúng rồi. Mà lúc đó cô giáo có để ý gì tới cậu học trò này không? Cái lần mà em nhớ nhất á, là một cái buổi là em là giáo viên nên sẽ được thẩm định dự giờ bởi ban giám đốc. Và thật sự là hôm đó nhờ anh Hưng rất nhiều. Mà sau cái buổi dự giờ đó là quen nhau? Dạ cũng chưa hẳn là quen nhau, bởi vì trong trường của em có một cái quy định là giáo viên và học viên là không được phép gặp mặt nhau bên ngoài trường học. Nhưng mà có tình cờ một buổi anh ha. Là cái buổi đó là buổi trưa khi mà em đi học ra thì em có đi ăn thì em vô tình là em vô quán bún ca đó thì gặp Nhã với một cái bạn ở trong đó nữa. Thì là em mới là cầm tô bún qua là xà vô là coi như sổ một tràng tiếng Anh luôn. Lúc đó như thế nào? Good afternoon rồi let me introduce myself. My name is Hưng. I'm 26 years old. I'm your student. Lúc đó là bất ngờ của chị. Chính thức cái thời gian mà hai người gọi là hẹn hò với nhau á, là lúc nào? Chẳng lẽ từ lúc tô bún? Thì cái đó là vào khoảng tháng 8 năm 2016 em ạ. Là cái dịp gì, cơ hội gì? Đó là Nhã có đi du lịch Thái Lan cùng với mẹ. Mà biết là bạn đi xa, cảm giác của mình lúc đó thấy rất là nhớ. Cảm giác nó khó tả lắm. Thì hai đứa mới nhắn tin trao đổi thì mới biết là qua đó thì Nhã có ăn uống á, thì cũng đại loại là cũng không quen lắm thì bị dị ứng. Thì cũng nói Nhã là phải tới bệnh viện hay gì đó để mà khám chứ cũng rất là lo. Mà tự nhiên ở một nước lạ được một người bạn quan tâm hỏi thăm lúc đó với mình, cái tự nhiên trong lòng mình nó bắt đầu cảm thấy xao xuyến vui. Dạ, lúc nào trong tâm trạng của em cũng muốn là ôi trời mau mong hết chuyến đi đi để gặp anh này. Sau đó thì khi mà Nhã đi về thì em có hẹn ra đi chơi trên quán cà phê ở trên tầng sân thượng á. Thì em cũng làm liều luôn là nắm tay luôn. Nắm tay luôn. Nắm tay Hôn luôn. không? Có hôn không? Có bị giật lại không? Dạ có, nhưng mà em giữ chặt lắm. Rồi sau đó như thế nào nữa? Tiếp tục đi. Dạ nắm tay thì giống như là thực sự giờ đến bây giờ em vẫn đang nợ Nhã một cái lời tỏ tình. Thực sự là giống như là 1 năm rưỡi rồi. Dạ em vẫn chưa tỏ tình. Dạ rồi giống như tụi em qua cái nắm tay đó rồi qua những lần tiếp xúc sau thì tụi em đang ngầm hiểu là tụi mình đã là của nhau. Trong lúc mà 1 năm rưỡi quen nhau thì hai người có những cái sự cố gì, có cái tình huống gì mà nó đặc biệt, nó vui hoặc nó buồn hay là dở khóc dở cười gì không? Có một cái dịp khi mà tụi em quen nhau được vài tháng thì hôm đó là các thầy cô mới tổ chức một cái party nhỏ nhỏ thì cũng có mời em tham dự. Thì bình thường thì Nhã đối với em thì rất là hiền dịu ngoan, nhưng mà hôm đó giống như là được gặp các bạn cũng có uống nhiều một chút. Em cảm thấy là hơi bất ngờ. Ủa bất ngờ gì, có gì đâu bất Cái vui ngờ. mà đồng nghiệp của Nhã mà đúng không? Thì Ủa, là cô làm gì? Nhã làm gì? Ý là thấy Nhã hơi uống nhiều một chút thì em mới thấy hơi bất ngờ, không biết đâu mới là con người thật của Nhã. Uống nhiều thôi hay có làm gì nữa không? Dạ không, thì uống nhiều sau đó thì là Nhã mới chở một cái cô trong trường về, trong quá trình chạy xe thì cũng có bị ngã chút xíu. Sự đó em rất là giận. Dạ em Coi như là giận. giận là tại vì người ta uống nhiều hay tại vì giận mà người ta té xe mình xót người ta mình giận? Anh nghĩ là anh lầm, tại vì anh nghĩ cô giáo này là hiền thục lắm, ai nhờ cô giáo mà biết nhậu. Rồi sau đó giờ bà có suy nghĩ lại hay là gì không? Dạ thật sự lúc đó thì
em có quan niệm của em á thì là mình là giáo viên thì mình đứng trước lớp thì mình mới tỏ ra thật là nghiêm túc, nghiêm trang để hướng dẫn học trò. Nhưng một khi đã bước ra khỏi cổng trường thì mình cũng như bao người khác thôi. Mình cũng có những cái giây phút mình chơi, mình thư giãn với bạn bè. Và em không nghĩ rằng là cái chuyện đó làm cho anh Hưng quan tâm và bận tâm nhiều như vậy. Thì từ lúc mà về nhà em thấy ảnh cái tin nhắn anh nhắn cho em á, nó rất là lạnh lùng, nó không giống mọi ngày. Em đánh mùi được rồi, chắc chắn anh này giận em rồi mới như vậy. Nên sau khi mà kết thúc lớp học buổi sáng á, là em chạy thẳng liền lên nhà của ảnh luôn. Cái lúc ba nói chuyện với nhau á, thì cũng phải mất một thời gian để mà mình... Một thời gian? Dạ, dạ. Để thông cảm mà, hai Tức cái tính là khác biệt mà. như- Thế còn Hưng có bao giờ làm cho bạn cảm thấy đã có một gì đó mà bạn cảm thấy phiền lòng hay là phải cố gắng để mà giữ Hưng lại không? Dạ cũng có. Thì sau khi yêu nhau được một khoảng thời gian á, đến tháng 5 vừa rồi thì anh Hưng có chuyển chỗ làm sang một chỗ mới, có thể đi làm ở tỉnh xa trong một vài năm. Thì với em cái cảm giác lúc đó là mình phải yêu xa. Rồi sao? Thì cái tính chất công việc của em bởi vì là mình làm kinh doanh nên là không phải là cố định ở địa bàn thành phố mà có thể là sẽ đi tỉnh hoặc là đi ra ngoài Bắc không chừng, thì đi thì đi khoảng một vài năm. Thì em cũng nói với Nhã là nếu như mà khi mà tụi mình mà có cưới nhau á, thì đôi lúc anh cũng đi làm xa như vậy, giống như là mỗi đứa thì cũng phải ở một nơi, nhưng mà Nhã thì lại là muốn là nếu mà đang yêu nhau thì tạm thời chấp nhận như thế, nhưng mà còn nếu một khi đã lấy nhau rồi thì cho dù có đi đâu nữa thì hai đứa cũng phải luôn ở bên nhau. Đúng rồi, chồng đâu vợ đó rồi. chứ chị cũng không đồng ý vậy luôn. Nên trong lúc cái quá trình đó thì em rất là buồn. Nên em có viết cho anh Hưng một cái lá thư. Thì giống như là để mình thổ lộ cái tình cảm của mình ra cho anh biết là như thế nào. Thôi để ảnh đọc đi, để ảnh đọc đi. Thơ gửi cho ảnh mà. Anh ơi, chắc ông trời cho chúng ta cơ hội để thử thách nhau, nhưng sao em vẫn cảm thấy yếu đuối quá. Dẫu biết tình yêu càng trải qua nhiều thử thách, càng gắn bó lâu dài, nhưng kết quả còn tùy vào hai người, phải không anh? Nếu anh dự định đi làm xa thì chắc chắn anh chưa muốn tiến tới hôn nhân, vì công việc của anh chỉ vừa mới bắt đầu. Rồi đàn ông 30 thì vẫn còn trẻ và còn là đỉnh cao sự nghiệp, nên chẳng việc gì phải vội vã cả. Nhưng mà người phụ nữ 30 thì đã là quá lỡ thì. Có lẽ vậy mà phụ nữ khao khát một mái ấm gia đình hơn. Thực sự là khi đọc đến cái đoạn này em cảm thấy rất là thương Nhã. Mình chỉ chú tâm vào sự nghiệp quá, mình cũng hơi vô tâm, không để ý đến những suy nghĩ của bạn mình. Thì sau khi đọc bức thư này em cũng không có trả lời lại bằng thư. Em quyết định là sau cái bức thư này em suy nghĩ rất là kỹ và quyết định là hai đứa sẽ tiến tới hôn nhân trong vòng năm nay. Nhưng mà hai bạn quen nhau á, tỏ tình bạn cũng không có tỏ tình. Bạn không có muốn làm cái gì cho bất ngờ cho cổ, cho đặc biệt ấn tượng cho cổ trước khi tiến tới hôn nhân á. Dạ thật sự nói về bất ngờ là anh Hưng tạo cho em rất là nhiều bất ngờ luôn á chị. Ảnh lên kế hoạch tổ chức sinh nhật bí mật không cho em biết, nhưng mà sẽ cho mẹ em biết. Thì tối hôm trước sinh nhật của em á, thì ảnh có nhắn tin với mẹ rằng á là cô ơi, ngày mai sinh nhật của Nhã, con sẽ đi từ Vũng Tàu trở về kịp để dự sinh nhật của em, nhưng mà cô đừng cho em biết nha cô giúp con tổ chức cái buổi sinh nhật cho em. Nhưng mà mẹ em vừa đọc tin nhắn xong thì mẹ đưa liền điện thoại cho em luôn. Trời ơi, bạn biết không? Không bao giờ được phép để lại dấu vết bằng bất kỳ hình thức nào. Bạn chỉ gọi điện thoại thôi. Em cầm điện thoại của mẹ, em giả danh là mẹ, em nhắn tin tiếp với ảnh. Rồi, Ok xong. cô sẽ giúp con chuẩn bị. Bất ngờ quá, bất ngờ luôn. Bất ngờ ghê. Rồi sau đó em có biết không? Đến bây giờ em vẫn nghĩ là lúc em đang bất ngờ. Wow, chúc mừng bạn. Hai người đã bàn kế hoạch ngày giờ cụ thể chưa? Rồi gia đình đã đồng ý hết chưa? Có ai ý kiến phản đối hay còn có khó khăn gì để mà tiến tới cái ngày đám cưới chưa? Hai bên gia đình cũng đã gặp mặt nhau và Rồi. thì cũng đã coi được lịch rồi. À. Ngày nào? Dạ là vào tháng Dạ ngày 9 tháng 6 âm lịch là ngày 21 tháng 7 năm sau thì 2018. dạ đúng rồi. 2018. Rồi, sẽ cưới là có nhau. ngày giờ hết rồi. Dạ. Vậy thì bây giờ còn khó khăn gì để chuẩn bị cho cái ngày cưới đó nữa hay không? Hay là mọi thứ là tốt đẹp hết? Dạ cái khó khăn hiện giờ là về mặt tài chính. Tạm thời giai đoạn đầu thì có thể em sẽ về ở chung với lại là gia đình Nhã. Sau đó thì hai đứa sẽ cố gắng quyết tâm trong vòng 2 năm thì sẽ có nhà riêng. Kế hoạch rất là tốt. Bạn nghĩ là yêu nhau thì cái gì cũng có thể vượt qua được. Quan trọng là cố gắng vì nhau thôi. Trước khi cưới hai bạn còn có một cái điều gì đó về đối phương mà cảm thấy là muốn đối phương thay đổi không? Thực sự thì trong quá trình yêu nhau á, thì em biết tính của anh Hưng á, là anh Hưng không có thể hiện tình cảm nhiều. Mặc dù đôi lúc em cũng có dụ anh nói nha chị. Em nói anh ơi, anh có yêu em không? Anh có thương em không? Cũng nói chơi thôi, mong anh nói ra một lời. Anh cũng không nói, anh rất là nghiêm túc, anh nhắn tin lại là
việc anh yêu em hay không thì anh mong rằng là em có thể tự cảm nhận được, chứ không nhất thiết là phải qua lời nói. Yêu bằng Dạ. tay bạn ơi. Mà người ta hỏi anh yêu em không mà cũng không nói có nữa Dạ, hả? nên đôi lúc là em lại tính em rất là hay thích viết nhật ký, nên em xin đọc một cái đoạn Rồi. như thế này để giống như là thay lời muốn nói cho anh biết. Dạ, anh ơi, hôm nay em đang rất là buồn. Em tự hỏi rằng là đến khi nào anh mới có thể hiểu được em. Em cần anh quan tâm đến nhường nào. Em tự hỏi những việc em làm cho anh liệu có là dư thừa, liệu có là phiền phức, liệu có làm anh bực mình hay không. Em ước gì anh có thể đặt mối quan tâm lên em nhiều hơn nữa. Người đàn ông này son sắc quá, cương quyết không mở miệng nói tiếng yêu. Đây, kinh nghiệm xương máu của tôi nhá. Con gái phụ nữ là yêu bằng tay. Có bao nhiêu lời ngọt ngào thì hãy cứ nói với người phụ nữ của mình đi. Vậy Tiếc còn lời làm gì? Còn em có điều gì muốn bạn gái mình phải thay đổi không? Em thì đặc biệt là thích ăn cơm nhà, thì em cũng có trao đổi với nhà S là sau này về em cố gắng em học nấu ăn rồi có thể nấu cho anh ăn những món ăn ngon. Hiện giờ là Nhã chưa biết nấu ăn hả em? Dạ em cũng biết nấu nhưng mà nấu chút chút thôi chị. Kinh nghiệm của chị nè. Dạ. Tại vì hiện giờ trước mắt á là coi như là Hưng về ở trong nhà em là coi như là ở rể rồi. Dù ba mẹ em có thương cỡ nào nhưng mà Hưng đi làm về cái ngày mệt, nếu mà thấy vợ mình nấu dọn cái mâm cơm ra ăn á thì cũng dễ chịu hơn là tự nhiên về mà thấy má vợ đứng nấu cơm cho mình ăn thì mình cũng có một cái chút là nó e ngại. Cảm ơn chị. Thế là bây giờ Rồi. còn có một cái tật xấu gì của nhau mà các bạn muốn đối phương được biết không? Dạ còn một tật xấu nữa là do tính chất công việc của anh Hưng ấy, nên cái việc mà uống bia hơi nhiều, chị em chỉ mong muốn một tí xíu rằng là nếu mà anh có uống á, thì anh giảm số lượng xuống một tí xíu, bởi vì cái vấn đề em lo ở đây là lo cho sức khỏe của anh. Khéo quá. Em xin hát một khúc để tặng cho Nhã. Chương trình Dạ. văn nghệ vui à. Bất ngờ quá. Bất ngờ hả em? Dạ bất ngờ. Bất ngờ. Rồi. Và anh sẽ là người đàn ông của đời em. Anh đã mơ về ngôi nhà và những đứa trẻ. Vì yêu em, ngày mai anh thêm vững bước trên con đường dài. Em có nghe mùa đông những ngọn đèn vàng. Anh nhớ em, anh nhớ em. Sẽ là người đàn ông của đời. Anh đã mơ về ngôi nhà và những đứa trẻ. Dạ. Yêu em ngày mai Cho tay rung kìa, cho tôi nghe dễ hơn chứ. trên con đường dài. Em cũng nghe mùa đông những ngọn đèn vàng. Đối với cặp đôi này á thì thật sự Tường cảm thấy là cái tình yêu của hai bạn rất là chắc chắn. Thì cái điều mà chị mong hai em là hãy chia sẻ với nhau nhiều hơn nữa, trò chuyện với nhau mỗi ngày để thấu hiểu nhau nhiều hơn. Một chút hành động của bạn thôi đã làm cho bạn ấy rất là vui, rất là bất ngờ. Thì mình tiếc gì với người bạn đời của mình một vài câu nói ngọt ngào để cho người phụ nữ của mình được hạnh phúc. Các bạn thân mến, và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với vòng xoay may mắn. Ngày hôm nay, trước khi mà tôi đọc những cái phần quà có ở trên đây thì tôi muốn thông báo với các bạn một cái tin vui là các bạn chắc chắn sẽ ra về với lại một chiếc TV 32 inch trị giá 3.700.000 đồng đến từ thương hiệu Bana TV. Bây giờ hãy thử tìm hiểu thêm thôi, chúng ta có thể đem về những cái giá trị gì nữa nha. Đầu tiên, các bạn sẽ có thể nhận được một cặp nhẫn cưới đến từ thương hiệu trang sức Hưng Phát USA trị giá 18 triệu đồng. Tiếp đến, các bạn sẽ có cơ hội nhận về cho mình là một combo sử dụng váy cưới cao cấp đến từ thương hiệu Linh Nga Bridal với giá trị là 15 triệu đồng. Tiếp tục sẽ là cơ hội nhận về cho mình là một bộ thiệp cưới trọn gói đến từ thương hiệu thiệp cưới The Symbol Wedding Invitation trị giá là 5 triệu đồng. Ngoài ra thì các bạn còn có cơ hội nhận về cho mình là một phiếu mua hàng trị giá 5 triệu đồng đến từ thương hiệu Hưng Phát USA. Chúng ta còn có cơ hội nhận về một phần quà rất là giá trị, rất là ý nghĩa đến từ thương hiệu là Mom Baby Casting. Đây là một voucher để các bạn có thể đúc đôi tay tình nhân của mình và lưu giữ mãi cái hình ảnh của đôi tay đó. Chúng tôi còn có một thẻ xem phim đến từ Cinebox trị giá 1 triệu đồng dành cho các bạn. Và ngoài ra các bạn còn có cơ hội nhận về cho mình những bình sữa rất dễ thương của chương trình ạ. Quay đi hai em. Quay đi. Để xem tôi nhận được phần quà gì nhá. Và phần quà đầu tiên mà các bạn sẽ nhận về ngày hôm nay đó chính là Trời ơi.
các bạn đã nhận được một voucher đúc tay đôi tay tình nhân đến từ thương hiệu là Mom Baby Casting trị giá 2 triệu đồng. Chúc mừng các bạn. Và ngoài ra, các bạn sẽ nhận về cho mình là một chiếc TV 32 inch trị giá 3.700.000 đồng đến từ thương hiệu Bana TV do công ty cổ phần Bana Việt Nam sản xuất theo tiêu chuẩn chất lượng Nhật Bản. Chúc mừng bạn. Dạ rồi, cảm ơn. Yeah. Và bạn phản ứng làm sao? Tự nhiên ảnh nói cái câu đó nhưng mà cái giọng thì rất là ngọt ngào nữa. Em thì em rất là thích nghe lời ngọt ngào, thích đọc ngôn tình. Và ngay bây giờ chúng ta hãy cùng nhau gặp gỡ cặp đôi thứ hai của ngày hôm nay. Xin mời. Xin chào tất cả mọi người. Thôi mời hai em. Mời hai bạn. Rồi, chào hai em. Dạ, xin chào hai anh chị MC. Thì em tên là Hoàng, hiện nay em 27 tuổi, em đến từ Quy Nhơn. Thì công việc hiện tại của em là nhân chuyên viên kinh doanh. Còn em? Còn em là Linh Như, em 25 tuổi, em đến từ Đồng Nai, hiện tại em cũng làm nhân viên kinh doanh luôn. Hai bạn đều hiện nay là đều đang sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh hết Dạ, hả? đúng. Có làm chung với nhau không? Tại làm chuyên viên kinh doanh chung á. Khác ngành nghề. Thế thì gặp nhau như thế nào? Trên Zalo á anh. Dạ, thì em là một người cũng hướng ngoại và em thích giao lưu kết bạn. Một hôm thì em thấy một đề xuất kết bạn rất với một cái avatar, một cô bạn mà có vẻ toát lên một cái vẻ rất là năng động cá tính và có một phần là hơi láo nữa. Láo là sao em? Láo Tự là nhiên sao? cái từ cuối kỳ quá Dạ. vậy? Láo là láo ở chỗ nào? Là lấu cá đó chị. Mà nhìn cái hình thôi thấy láo cá rồi hả? Dạ. Nhưng mà có ai nói hai bạn là có gương mặt phu thê chưa? Dạ có nhiều lắm á chị. Hai bạn này mặt giống nhau lắm, vậy là bạn cũng láo cá luôn á. Thế thấy giống nhau không? Giống nhau. Rất là giống. Rồi sao nữa? Cũng rất là bất ngờ thì bạn này tích tắc là trả lời kết bạn của mình luôn. Dạ em là người là nói chung cũng thích kết bạn, thích giao tiếp, thêm bạn thì thêm vui thôi. Mà nhìn hình cái bạn này thấy cũng hiền lành. Anh này thích cô này tại cô này láo cá, mà cô này thích anh này lại có anh này hiền lành. Ủa sao ngộ vậy? Nó ngược hút nhau chị. Nam châm nó bị nó hút đó nhau. là gặp nhau trên mạng. Nói chuyện một thời gian, nhiều khi cô ấy cô bệnh cũng mè nheo cô lên cô nói chuyện với em. Ủa lúc đó chưa quen mà đúng không? Dạ. Thì mới nhắn tin thôi mà. Nói chung là- Chưa gặp mặt. Dạ đúng rồi. Rồi cái lần đầu tiên hai bạn hẹn gặp nhau là ở đâu? Cái khoảnh khắc này thì em rất là nhớ bởi vì á là dịp 14 tháng 2. Hẹn ngay Rồi, ngày hay lễ quá tình vậy. nhân đó ha. Dạ, tại vì một thời gian trò chuyện rồi em cũng không có biết được là hiện tại là cô ấy là như thế nào. Đó, cái như là Độc thân xung quanh hay cô ấy là, có vệ tinh có hay vệ như thế tinh nào. gì Dạ, chưa? vâng. Đi Thì kiểm chứng. ngày 4 tháng 2 thì em thả tim. Em nói chung là nó cũng ế quá rồi. Thôi. Làm liều luôn hả? Làm liều. Thôi thì mình nhắn tin, mình nói ê nhỏ đang đâu đó uống cà phê chứ ạ. Tự nhiên thấy cái lời mời của bạn này thì mình nghĩ bây giờ ra đường cho nó mát. Nên nghĩ vậy Đồng ý cái liền. nhắn tin đồng ý liền. Bạn ấy nói là alo địa điểm này nha, quán cà phê này. Thì em cũng đến, em nghĩ là đó là một cái quán cà phê bình thường. Không ngờ là lần đầu tiên mà bạn ấy hẹn mình mà bạn ấy hẹn quán cà phê acoustic. Thì em thấy một cái không gian nó ồn ào quá vậy. Thì lúc đó là em cũng đang phân vân là muốn là từ chối khéo bạn ấy. Thì bạn ấy bất ngờ là bạn ấy gọi điện cho mình. Ủa tới chưa? Chuẩn bị lên hát bài hát này, chuẩn bị là vào nghe đi. Thôi quyết định là mình tới đây rồi. Thì, Là cổ lên hát. Dạ. Rồi có hát không? Dạ em rất là thích hát luôn và Là rất cái là lúc đó hay là luôn. em vô ấn tượng đầu tiên là cổ đang lên hát luôn. Dạ em vừa vào là nói chuyện mấy câu là cô ấy là bắt đầu là MC mà cô lên. Nhưng ấn tượng của em với cổ là như thế nào? Thấy cổ lúc đó có giống như em tưởng tượng không? Thì em thấy là giống như những cái gì mà suy nghĩ ban đầu của em. Nhưng mà khi mà bạn ấy lên trên sân khấu và trình diễn á, thì em thấy là một con người cũng có một cái nội lực. Dạ. Máu lửa lắm hả? Cái Bữa đó em máu hát gì? lửa anh. Em Bữa đó hát bạn gì hát bài vậy? gì? Bữa đó em hát bài Nếu Em Được Chọn Lựa của Lệ Quyên á. Mà bài đó buồn dữ lắm luôn á. Bạn hát máu lửa hả? Ý là tao nói máu lửa đây là cái nội lực bên trong á, hiểu không? Tràn trề sức sống, nhìn nè, nhìn tướng đi là biết tràn trề sức sống rồi. Em thấy ấn tượng ảnh như thế nào? Có giống như em tưởng tượng không? Dạ lúc đầu á thì em nhìn em thấy cũng hiền lành. Nhưng mà cái tóc hớt hơi bị sát chút á. Nên em có cảm giác là người này cũng không hẳn là hiền đâu. Nhìn ăn mặc thì cũng có vẻ là style này cũng phong cách. Rồi Nhưng sau mà bữa đó là bắt đầu tìm hiểu về nhau đúng không? Dạ. Dạ. Bao lâu thì chính thức là gọi là yêu nhau? Có lẽ là trước ngày sinh nhật của bạn ấy. Lúc đó em chuẩn bị là sau cái ngày đó là em bắt đầu là em đi công tác. Tụi em ngồi nói chuyện với nhau. Thì tụi em nắm tay. Đấy. Thì cái lần nắm tay đầu tiên là cũng bị phản ứng. Cũng giật lại. Thì đúng rồi, con gái người ta mà bạn không nói trước người ta phải phản ứng lại thôi. Hay hơi là bạn chưa bị quất bóp. Ủa vậy là ngày mai lại sinh nhật là lúc đó là không có ảnh?
Dạ đúng rồi, ảnh Là lên anh đường tối đi đó công xong tác. là mai anh đi công tác đó. Dạ đúng. Ồ, vậy là nắm tay đầu tiên thì giật, vậy hai người có nhớ nụ hôn đầu tiên là như thế nào không? Nụ hôn đầu tiên là cũng chính vào trong cái đêm đó. Đêm đó luôn. Dạ, hai đứa gặp nhau một buổi hẹn trên cầu ánh sao. Em thích bạn này quá thì em cũng ngỏ lời là em nói anh cảm thấy gặp em thì em có những cái điều mà anh cần. Anh hy vọng là từ thời điểm này là mình quen nhau đi. Rồi bạn phản ứng làm sao? Tự dưng ảnh nói mấy câu đó nhưng mà cái giọng thì rất là ngọt ngào nữa. Em thì em rất là thích nghe lời ngọt ngào, thích đọc ngôn tình. Nên em nghe em cũng thích, với lại những cái lời anh nói, nhất là cái câu mà bây giờ cũng lớn rồi, không có muốn lựa chọn gì nhiều thì tìm được người nào mà hợp ý mình á thì quyết định sẽ lâu dài luôn. Thì em rất là kết câu đó. Trước đó là ảnh đã có một cái chuyến đi du lịch với gia đình là cả 10 ngày luôn. Thì trước đi chơi với nhau rất là thường xuyên, nhưng mà sau đó tự nhiên 10 ngày không gặp á thì em cũng có cảm giác là hơi nhớ. Cái sự nhớ nhung nó làm cái chất xúc tác. À trời ơi. Từ đó đến bây giờ là yêu nhau được khoảng bao nhiêu lâu rồi? Dạ tính tới đúng bây giờ luôn là cỡ mới 9 tháng. Mới 9 9 tháng, tháng. còn 10 ngày nữa là hết rồi đó. Hai bạn quen nhau trong 9 tháng thì có những cái kỷ niệm vui buồn gì với nhau không? Cái kỷ niệm mình đáng nhớ nhất là cái chuyến đi phượt lần đầu tiên trong đời của em luôn. Đi phượt. Dạ, Đi đâu? dạ đi Đà Lạt anh. Cái kế hoạch này nó xảy ra một cách là rất là chóng vánh luôn. 29 tháng 4 thì em rủ bạn ấy ra công viên đi dạo, xong em nói chốt một câu: ê, ngày mai đi phượt Đà Lạt không? Em thì cái máu em là rất là thích đi du lịch nên em nghe nói là em thích liền. Em quyết định là ok mai đi. Mặc dù là 30 tháng 4 là phải book phòng trước rất là lâu. Rồi cái là rồi ra rồi Wow. phòng đâu ở? Có phòng không? Lúc mà đến Đà Lạt đúng 12 tiếng đồng hồ. 12 tiếng. Mà chị biết á, cái đoạn đường nó không có êm thấm đâu, mà mình đi á, vừa dầm nắng dầm mưa, dầm nắng Rồi dầm mưa. mưa gió hai đứa cực Rồi. ơi là cực luôn. Tới nơi là coi như là co ra cúm rúm. Rồi có chỗ ở Có không? ở không? Khách sạn nào cũng treo biển hết phòng. Tụi em cứ đi suốt cuối cùng là trung tâm thành phố là không được rồi. Nên tụi em chạy ra xa một chút, tự dưng dừng trước cửa cái homestay á. Mừng quá. Trời ơi. Nhưng mà đúng là kinh khủng, vô trong đó cái phòng nó nhỏ như cái toilet luôn á, mà nó lấy 500.000 một đêm. Kỷ niệm vui hay kỷ niệm buồn hay kỷ niệm đáng nhớ? Đáng nhớ. Đáng nhớ chứ chưa biết là vui hay buồn nha. Vui ra nước mắt luôn á. Vui ra nước mắt luôn. Nhưng mà hai bên á đã dẫn bạn trai bạn gái mình về gặp gia đình mình chưa? Dạ, có nghĩa là hai bên đã gặp nhau rồi. Ấn tượng của người lớn và các bạn như thế nào? Phản ứng là đồng ý hay là phản đối hay là như thế nào? Trước khi mà bạn ấy dẫn em về á thì em đã cho bạn ấy gặp phụ huynh rồi, mà gặp phụ huynh trong cái tình huống rất là bất ngờ luôn. Là gặp phụ huynh là em bên đây trước. Dạ, cái hôm đó là em hẹn bạn ấy ra một buổi đi chơi thôi, nhưng mà hẹn tới nhà của chị em thì hôm đó là có bố mẹ em ở ngoài quê vào chơi. Thì đúng là một cái tinh thần của một buổi đi chơi luôn, là bạn ấy ăn vận rất là style luôn, phong cách mát mẻ. Lúc đó em tưởng tượng như có một cái lỗ nào để em chui vô thì càng tốt á. Tại vì bình thường mình ra mắt người lớn á thì em nghĩ là phải ăn có mặc sự lịch chuẩn bị. sự, đúng là Rồi. chuẩn bị này kia, nhưng mà đằng này tự dưng đang đi về cái ảnh nói dạ con chào ba chào mẹ, đây là bạn con. Thật sự là em đơ luôn. Thì em không muốn tạo cho bạn gái em cái sự bất ngờ, với lại là mình muốn là đặt trong tình huống đó là bạn mình nó Và xử lý làm sao? Dạ, xử lý như thế nào là bộc lộ hết cái khả năng của mình. Em cũng chơi oan nghiệt quá à. Rồi em xử lý làm sao em? Bình thường thì em giao tiếp rất là tốt, nhưng mà lúc đó tự nhiên em cảm thấy như là mình bị cạn từ ngữ vậy đó. Đúng rồi. Cô chú nói gì em cứ dạ con biết rồi Ngại. hỏi gì em cứ trả lời nấy. Em cảm giác là lúc đó em rất là tệ. Đồng thời em cũng có mỗi sự vui mừng, tại vì bạn trai mình dắt mình ra mắt ba má thì tất nhiên cô gái nào cũng rất là vui. Bây giờ có sự tin tưởng các bạn trai Dạ. mình. Thế rồi còn lúc mà bạn này bị thụ động quá như vậy á thì khi mà về nhà phụ huynh có nói gì không? Bạn con á thì bố mẹ thấy được, nhã nhặn, nói chuyện lịch sự. Có nghĩa là không có phản đối gì hết. Dạ. Đồng ý. Dạ. Hú hồn. Lần sau đừng chơi mấy cái pha nguy hiểm đó nha em. Rồi thế còn câu chuyện của bạn thì Rồi sao? về tới nhà bạn thì sao? Dạ thì cha em bình thường thì cũng đối với người lạ thì cha rất là ít nói, nhưng mà bữa đó em thấy cha em nói chuyện khá là nhiều và cha cố gắng cha tạo ra cái sự thân thiết cởi mở để cho bạn khỏi ngại. Thấy vui à ha. Em Vui thấy rất ha, là được. vui. Vậy thì gia đình đã đồng ý hết rồi, hai bạn có kế hoạch gì cho tương lai chưa? Dạ, thì hai em thì dự tính là tầm khoảng là 2019 là tụi em bắt đầu tiến hành đám cưới. 2019, 2 năm nữa. Có một cái plan cụ thể cho nhau là như vậy rồi. Dạ. 9 tháng đủ biết hết tật xấu của nhau chưa ha? Hai bạn có biết được tật xấu của nhau chưa? Anh này thì tính xấu hơi bị nhiều luôn. Đời ví dụ anh kể vài cái nghe thử coi. Thứ nhất là hiền lành quá, tại vì hiền lành quá ra đường dễ bị ăn hiếp lắm á. Hiền với em được rồi,
Để cho em ăn hiếp thôi đúng không? Rồi Gì cái nữa? Hay quên, em là người tính rất là hay kỹ càng. Thì ảnh qua nhà em thì em nói là trước rồi, anh làm ơn á buông giày từ ở trước cửa rồi hẳn vào dậm chân rồi vào nhà. Nhưng mà cái tật ảnh lúc nào cũng đi vô trong nhà rồi xong để đôi giày ngay góc xong ra dậm chân. Rồi tiếp tục có gì nữa? Dạ hay chế nhạc. Em là người rất là yêu âm nhạc mà chuyên môn dùng cái lời của bài này xong rồi rap cái lời. Rau ông này cầm bà kia. Đúng rồi. Mà thấy vui không? Chế còn lôi em vô nữa nên không vui lắm. Rồi ngược lại em thấy cổ xấu cái gì? Em thấy cổ là không có gì xấu hết đó, tại vì khi nào mà em góp ý gì đó thì nói chung cổ cũng bẻ lại theo cái ý của cổ, là cũng là chung quy là tính tốt thôi. Dạ, mỗi lần mà tụi em rủ nhau mà đi siêu thị á, nói anh ơi cái này giảm giá này, anh ơi cái này đẹp quá, cái này rẻ quá. Cuối cùng là kiểu gì là mỗi lần mà đi siêu thị về cũng là trong giỏ lúc nào cũng là 2-3 cái áo. Coi như là mê mua quần áo. Mà cái chuyện nó cũng bình thường, mà đối với phụ nữ cái chuyện mà thích quần áo đẹp là chuyện bình thường. Dạ đúng rồi, em nói phụ nữ rất là Có vẻ là nó hơi cuồng, tại vì là trong túi hôm đó là chỉ có khoảng là 200-300 ngàn để mình đi mình Mua đồ ăn thôi. Cuối cùng là mình mua lố. Đúng mình mua rồi. lố là mình qua mình mua. Cái đó gọi là kiệm trong cái chi Chứ tiêu. có kế hoạch chi tiêu cụ thể. Rồi sau Dạ. này nhiều khi hai bạn lấy nhau nữa, những cái đó là gọi là vung vén trong gia đình. Mà bạn phụ nữ tay hòm chịu khóa, mà bạn mà đi ra chợ bữa nay mua đồ ăn về cho chồng con, mà bạn ra mà mua cá đầm xong con chồng nhịn đói là thấy mệt rồi. Ủa nhưng mà sao mình có kế hoạch tới 2 năm dữ vậy? Lý do tại sao xa như vậy? Tụi em là cũng là nhân viên kinh doanh thì tụi em cũng là căn bản cái chuyện là tiền nong cũng như là những cái dự tính, ví dụ như là sau này tụi em đám cưới thì phải có một cái nhà. Đấy thì tụi em tính toán là đất đai như thế nào. Coi như là tin lo xa. Muốn là có nhà cửa ổn định đất đai rồi lúc đó mới cưới. Dạ. Cái buổi hôm nay mà tụi em gặp gỡ trên này thì cũng như là em muốn thể hiện đây là một cái bản giao kèo giữa em với bạn ấy, là cam kết tương lai là tụi em sẽ đến với nhau. Không, nhưng mà bạn đừng có cam kết với chúng tôi, bạn hãy cam kết với lại mẹ của Như kia. Xin chào tất cả những người có mặt trong chương trình hôm nay. Chào hai MC. Dạ chào cô. Thì con cảm ơn cô chú đã cho con phép con được gặp gỡ Như và làm quen với Như. Thì con rất mong cô chú là tán thành cái quyết định của hai con. Mình nghe hai đứa con mình nó về nó nói giờ cũng là dẫn là con đi, con sơ trước đi ha. Dạ con. Đó, rồi giờ mình nghe thì mình cũng nói chung là làm cha mẹ mà mình nghe gì mình cũng mừng. Tuy rằng 2 năm nữa đi nhưng mà cô mong là cũng như con về con nói gia đình đó là bên đây thì cũng đồng ý 2 năm nữa cho hai gia đình gặp gỡ. Dạ. Đặng Đúng, mình đúng. kéo cái tình thân mật để hai bên qua lại cho nó thân mật hơn. Thì con xin phép hứa với cô chú là phải năm 2018 thì tụi con sẽ có một cái cột mốc để cho hai gia đình gặp nhau. Dạ. Cái đó là cái mong ước lớn nhất của cô. Cô cũng cảm ơn chương trình rất là nhiều. Cảm ơn cô ạ. Em gửi em một bó hoa. Em cảm ơn anh. Ra thì từ nãy giờ chị cũng đã nghe hai em chia sẻ những cái chuyện vui buồn của mình. 2 năm nó sẽ có nhiều biến cố xảy ra, nhưng tất cả những cái biến cố đó nó chỉ là góp phần, nó nuôi dưỡng, hung đúc cho cái tình yêu của hai em. Và đã có kế hoạch hẳn hoi rồi thì chúng ta hãy vung tay để mà xây đắp hạnh phúc lứa đôi của mình. Thì chắc chắn cái 2019 nó cũng sẽ rất gần và làm đỡ gánh nặng của những người mẹ ha. Dạ. Chúc hai em sẽ hạnh phúc nha. Dạ em Chúc cảm cho hai ơn. bạn luôn vững tin với tình yêu của mình nha. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đến vòng xoay may mắn ạ. Trước khi mà chúng ta đến với vòng xoay may mắn này á, thì chắc chắn các bạn sẽ nhận về cho mình được là một chiếc TV 32 inch trị giá 3.700.000 đồng đến từ thương hiệu Pana TV. Kiểu gì là cũng có quà đem về rồi. Rồi ngoài ra chúng tôi sẽ còn có những cái phần quà sau đây. Chúng tôi sẽ có một cặp nhẫn cưới đến từ thương hiệu Hưng Phát USA trị giá là 18 triệu đồng. Một combo váy cưới cao cấp trị giá đến từ thương hiệu Linh Nga Bridal trị giá là 15 triệu đồng. Một bộ thiệp cưới trọn gói đến từ thương hiệu The Symbol Wedding Invitation trị giá là 5 triệu đồng. Chúng tôi còn có một phiếu mua hàng đến từ thương hiệu Hưng Phát USA trị giá là 5 triệu đồng. Còn có một voucher quà tặng trị giá 2 triệu đồng đến từ thương hiệu Mom Baby Casting sẽ giúp cho các bạn có một đôi tay được đúc rất là đẹp các bạn nha. Ngoài ra còn có một thẻ xem phim đến từ Cinebox trị giá 1 triệu đồng và 2 bình sữa rất là dễ thương từ chương trình. Mời hai bạn cùng thực hiện vòng xoay của mình. Cố lên. Và phần quà ngày hôm nay các bạn nhận được đó chính là một voucher quà tặng trị giá 2 triệu đồng đến từ thương hiệu Mom Baby Casting. Chúc mừng các bạn. Các bạn còn nhận về cho mình là một chiếc TV 32 inch trị giá 3.700.000 đồng đến từ thương hiệu Pana TV.
do công ty cổ phần Fana Việt Nam sản xuất theo tiêu chuẩn chất lượng Nhật Bản. Chúc mừng các bạn. Kính thưa quý vị, và bây giờ thì thời lượng phát sóng của chương trình đã hết. Một lần nữa cảm ơn nhãn hàng bột giặt nhiệt A3 sạch tinh tươm đã tài trợ cho chương trình. Và quý vị cũng có thể theo dõi lại chương trình trên kênh YouTube MCV Media hoặc là HTV Entertainment hoặc cổng thông tin Love TV. Và quý vị đừng quên nhấn subscribe nhé. Và quý vị đừng quên khung giờ phát sóng quen thuộc của chúng tôi là 15 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7 quý vị nhé. Và chúng tôi vẫn có một fanpage Yêu Là Cưới. Các cặp đôi nào muốn kể câu chuyện của mình cũng hãy lên đó và đăng ký với chúng tôi. Chúng tôi luôn luôn sẵn sàng chào đón tất cả các bạn. Còn bây giờ thì cho phép Quang Bảo và chị Cát Tường xin chào và hẹn gặp lại. Cưới. Duy thì nhảy xuống nói chung hoảng quá, uống nước, em anh hùng cứu mỹ nhân liền. Hút chuột để kêu em lại, trong đầu em nghĩ gì nè, cái tên nào mà cà chớn như vậy, ngồi xe mà hút chuột nữa. Cho ngồi trong góc một mình vậy thôi, bơ luôn. Mấy đứa bạn em nó hay thấy đùa nữa chứ. Chặt em cho chặt luôn, ngồi em không đỡ một lời nào luôn. Hãy đến với Yêu Là Cưới vào lúc 15 giờ thứ Bảy hàng tuần trên HTV7.